Xin chào quý vị trở lại với chương trình Trực Diện TV. Thì trở lại vấn đề bãi tư chính, thì hôm nay có một bản tin hết sức nóng và không biết là đây là một bản tin mà đáng mừng hay là đáng lo nữa. Thì cái bản tin đặc biệt này nó được xuất phát điểm từ ông giáo sư Ryan Martinson, tức là một người chuyên nghiên cứu về Biển Đông và vấn đề Trung Quốc, là cũng như là ông là giáo sư giảng dạy của một trường Hải chiến Hoa Kỳ. Thì ông đã viết trên cái trang Twitter của ông là và kèm theo những cái hình ảnh rằng vệ tinh cho rằng cái Việt Nam đã điều hai cái tàu chiến hiện đại, tức là hai cái trục hạm mà mang tên là Quang Trung và Trường Sa đã có mặt tại cái vùng bãi tư chính. Nhất là ông xác định cái hành trình rõ ràng của cái tàu chiến mang tên là Trường Sa, nó xuất phát điểm từ Cam Ranh ngày 15 Tây và 15 tháng 8 và hiện nay nó có mặt tại cái khu vực bãi tư chính. Thì cái việc mà ông giáo sư Ryan này thì phải nói là trong cái thời gian vừa qua thì ông ta đưa ra những cái bản tin phải nói là hết sức là đúng. Nhất là cái việc mà tàu HD8 nó xuất hiện ở cái khu vực vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, cũng như là khi mà nó rời đi rồi sau đó nó tái trở lại, thì những cái bản tin mà ông đưa ra nó đều đúng với cái thực tế hết. Cho nên đây có thể nói là một nguồn tin cũng khá là đáng tin cậy. Và nếu như đây là một nguồn tin tin cậy thì cái việc mà một cái Việt Nam mà điều những hai cái tàu chiến đến cái khu vực này là để nhằm cái mục đích gì, mà có thể là qua đây nó có thể đẩy lên cái sự xung đột vũ trang hay không, hoặc là có thể làm lên cái sự căng thẳng của phía bên Trung Quốc hay không. Vấn đề chúng ta đặt ra ở đây là cái bản tin này nó có đúng hay không, nó có đáng tin cậy hay không. Thì trong suốt thời gian vừa qua chúng ta thấy là những cái bản tin do giáo sư Ryan mà đưa ra, từ cái việc phản ánh cái việc mà tàu HD8 khi mà nó xâm nhập vào cái vùng bãi tư chính, rồi lúc mà nó rời đi rồi sau đó nó tái trở lại thì những cái phản ánh của ông nó đều là đúng hết, nó không có sai cái gì hết. Cho nên một lần này ông ta đưa ra mà còn dẫn chứng thêm một số những cái hình ảnh là di chuyển theo cái hình ảnh vệ tinh á, để cho thấy là hai cái tàu trục hạm này nó di chuyển và hiện giờ nó có mặt tại cái vùng bãi tư chính. Thì nếu đó là những cái bản tin đúng thì cái việc mà vấn đề đặt ra là tại sao Việt Nam lại đưa những cái tàu chiến ra cái khu vực này để làm cái gì? Và việc đưa ra như thế nó có làm cho cái xung đột hoặc là cái khả năng chiến tranh hay không, hoặc là làm cho đẩy cái sự leo thang về quân sự nó sẽ tăng lên, hoặc là có cái khiêu khích cho Trung Quốc để mà Trung Quốc nó cũng tập trung cái quân lực hoặc là đưa tàu chiến ra để trở vào cái khu vực này nó đông quân số lên. Thì để tìm hiểu một số cái lý do này thì chúng ta thấy là trên mạng cũng xuất hiện một số những cái hình ảnh và kèm theo những cái bản tin mà mình cũng không biết là cái nguồn gốc. Tuy nhiên những bản tin này cũng là đáng để mà theo dõi, bởi vì cái bản tin nó nói rằng là Việt Nam đang điều một cái chân đế của cái giàn khoan dầu khí nặng 14.000 tấn theo cái dự án Sao Vàng Đại Nguyệt, và đã được công ty Nhật thuê làm kéo từ cái bãi cái cảng chuyên dụng Vũng Tàu vào sáng ngày 12 tháng 8, và bây giờ đã kéo ra tới cái vùng bãi tư chính và hạ đặt thành công cái dàn chân đế này. Nếu đây là một bản tin mà đúng thì chúng ta thấy có một cái sự trùng hợp rồi rất là lớn giữa hai cái sự kiện. Một bên là điều tàu chiến ra, và một bên là kéo cái giàn khoan, cái chân móng đầu tiên của cái giàn khoan ra. Thì cái việc mà kéo cái chân móng giàn khoan này đã được nổi trên mặt nước, trên hình ảnh chúng ta thấy được đó. Nhưng mà trong suốt từ ngày 12 tháng 8 đến ngày hôm nay, tức là ngày 18, 19, nhưng mà phía bên Trung Quốc họ cũng không có bất cứ một cái động thái nào. Bởi vì cái sự kéo này có thể là do cái sự quan sát của các cái vệ tinh, người ta cũng có thể thấy chứ không phải không thấy. Mà nếu đây là cái bản tin đúng thì cái việc điều tàu chiến và cái việc kéo cái chân móng giàn khoan này là nó có sự liên quan với nhau. Thì vấn đề được đặt ra là có phải là Việt Nam
điều cái tàu chiến để mà bảo vệ cái hoạt động kinh tế, tức là bảo vệ cái việc đặt giàn khoan cho nó an toàn, hay là Việt Nam điều tàu chiến là để xua đuổi cái tàu HD8 mà hiện giờ nó đang tiến hành thăm dò khoáng sản ở trong cái vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Thì thật ra thì mình cũng chưa biết là cái mục đích của nó là như thế nào, nhưng mà với những cái tin tức mà hiện giờ đang diễn ra thì chúng ta có thể phán đoán và đánh giá cái tình hình ở bãi tư chính là nó đang hết sức là căng thẳng. Và Việt Nam cái việc mà đem cái giàn khoan này đem lên đặt ở bãi tư chính là mình cũng thấy rõ ràng là thể hiện Việt Nam hình như là ta thể hiện cái quyết tâm là quyết làm cho bằng được cái dự án dầu khí này. Thì hồi trước tới giờ Việt Nam cũng đã nhiều lần làm các cái dự án dầu khí ở khu vực này, nên tuy nhiên là nó bị cản trở và bị khó khăn rất là nhiều lần. Xuất phát cái vùng bãi tư chính là cái vùng có dầu khí rất là lớn, cái trữ lượng cao, và phía Trung Quốc từ không phải là từ ngay bây giờ, và khoảng 20 năm trước là họ cũng đã từng có nhiều lần tiến đến thăm dò, và thậm chí là họ muốn kéo cái giàn khoan đến để đặt nữa. Thì chúng ta nhớ lại hồi năm 1992 thì Trung Quốc cũng đã hợp tác với cái tập đoàn là Redstone của Mỹ để mà vào cái vùng bãi tư chính để mà thăm dò và khai thác. Tuy nhiên là phía Việt Nam lúc đó cũng điều hai cái tàu chiến ở cái lữ đoàn mà 171 ở phía đóng ở Vũng Tàu ra để mà xua đuổi quyết liệt. Và sau đó một lần nữa năm 1994, tức là trước khi mà Việt Nam với Mỹ mà bình thường hóa quan hệ với nhau, thì cũng chính Trung Quốc là hợp tác với cái tập đoàn Mobil của Mỹ để mà tiến vào cái vùng biển hoạt động thăm dò và muốn đặt cái giàn khoan khai thác ở trong cái vùng bãi tư chính. Thì lần đó thì Việt Nam cũng tiếp tục điều cái lữ đoàn ở Vũng Tàu là đưa tàu chiến ra và xua đuổi hết sức quyết liệt, và thể hiện một cái sự hết sức là không khoan nhượng đối với Trung Quốc. Và cả hai lần đó thì phía Trung Quốc đều rút lui, cho thấy rằng cái sự bảo vệ cái chủ quyền trong cái vùng bãi tư chính là trong cái quá khứ là ở Việt Nam nó cũng đã có một cái sự quyết tâm rất là lớn. Trở lại vấn đề của năm 2018 là khi mà hãng dầu Rospon khai thác trên cái khu vực cá Rồng Đỏ là ở cái lô 136, thì sau đó trước cái áp lực rất là mạnh mẽ của phía bên Trung Quốc thì Việt Nam cũng phải đồng ý là phải tạm dừng cái dự án đó, và cái dự án đó phải tạm dừng và hủy bỏ. Và cái việc tạm dừng cái dự án đó là tạo ra một cái sự mất mát hết sức là to lớn về mặt kinh tế, rồi kể cả về mặt chính trị nữa. Tức là thể hiện một cái sự Việt Nam mất mát trong cái việc về cái quyền chủ quyền. Chúng ta đã không quyết liệt và không đủ sức để mà thực hiện những cái điều mà để là cái quyền mà khai thác trong cái vùng biển này là cái quyền hoàn toàn của Việt Nam. Tuy nhiên trước những cái áp lực của Trung Quốc là phải tạm dừng. Đó là cái sự kiện của quá khứ. Tuy nhiên là cái lần này thì với những diễn biến đến thời điểm này thì cho thấy là cái dự án mà đang thực hiện là phía Việt Nam đã có ký kết với hai cái tập đoàn rất là lớn hùng mạnh của Nhật Bản, đó là cái tập đoàn Ademitsu Kusan và cái tập đoàn Sumitomo. Thì với sự hiện diện của hai cái tập đoàn Nhật Bản rất là mạnh này thì nghĩ rằng chắc chắn là Trung Quốc có thể là họ sẽ không có những cái động thái mà cứng rắn, hoặc là họ có làm cái điều gì bất lợi hơn nữa cho phía Việt Nam cũng như là phía bên Trung Quốc. Thì vấn đề được đặt ra là cái dàn chân đế này có kéo ra và hạ đặt nó đúng cái vị trí và nó được an toàn hay không, và có cái sự phá rối hoặc là quấy nhiễu của phía Trung Quốc hay không. Và cái việc mà Việt Nam sẽ đối đầu với cái sự hiện diện của tàu HD8 cũng như các tàu hải cảnh của Trung Quốc, và thậm chí là sau này nếu mà có những cái tàu quân sự của Trung Quốc nó hiện diện tiếp ở trong cái khu vực này thì nó sẽ Việt Nam sẽ phải làm gì. Thì trong cái tình thế này thì có lẽ là chúng ta cần phải chờ đợi thêm để coi nó có những cái tin tức gì mới, và những cái diễn biến sau này nó có những cái điều gì phức tạp hay không.
Tuy nhiên có một số ý kiến này cho rằng cái việc mà Việt Nam đều tàu chiến ra khu vực này để mà chuẩn bị chiến tranh thì tôi nghĩ là nó hơi thái quá, bởi vì nó không có dựa trên một cái cơ sở nào hết. Thì dựa trên hai cái bản tin mà tôi vừa nói ở trên, có thể cho thấy rằng cái việc mà Việt Nam điều tàu chiến á, thì chắc không ngoài mục đích nào khác là để bảo vệ cho cái hoạt động kinh tế, bảo vệ cho cái việc tiến hành hạ đặt cái giàn khoan, và cụ thể nhất ở đây là cái chân móng của cái giàn khoan 14.000 tấn, để cho nó định vị cho đúng cái vị trí của cái khu vực tàu bãi Tư Chính. Và nếu như vậy thì cái việc mà điều cái tàu quân sự để mà bảo vệ cho cái hoạt động kinh tế thì cái đó là một việc làm phải nói là hết sức bình thường. Tuy nhiên lần này là như là ở phía bên Việt Nam mình cho thấy là cái sự quyết tâm nhiều hơn, và rút kinh nghiệm của những cái lần trước là có những cái sự thất bại hoặc là trước một cái sự áp lực của Trung Quốc thì mình chùng bước hoặc là có thể làm cho nó gây ra những cái thiệt hại về mặt kinh tế, chẳng những về mặt kinh tế mà còn nhiều mặt khác nữa. Thì lần này ở phía Việt Nam, bởi vì thì thể hiện một cái sự quyết tâm, và bên đó là cái đối tác á, là nước Nhật cũng như là phía bên Nga thì cũng chưa có lên tiếng. Tuy nhiên những cái kế hoạch ban đầu và đã theo cái ký kết thì với những diễn tiến vừa xảy ra thì thấy giống như là người ta quyết tâm làm cho bằng được cái hợp đồng kinh tế này. Và nếu như vậy thì vấn đề đặt ra là nó có khiêu khích đối với cái chính quyền của Trung Quốc hay không, bởi vì bãi Tư Chính này nó nằm trong cái vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Tuy nhiên Trung Quốc nói là nó nằm trọn trong cái vùng lưỡi bò chính đoạn của họ, và họ cũng họ cho rằng họ có cái quyền chủ quyền đối với cái vùng này, và họ có quyền khai thác. Thì trong hơn 20 năm qua là Trung Quốc đã nhiều lần xâm nhập vào cái vùng này, và họ muốn thực hiện cái quyền chủ quyền để tiến hành là khai thác, nhưng mà họ đã đều thất bại. Và kể cả lần này là trước cái sự quyết tâm của Việt Nam thì Trung Quốc cũng chưa thấy có những động thái quân sự nào. Tuy nhiên họ đã điều những cái tàu hải dương, rồi những cái tàu hải cảnh và một số những cái tàu dân sự khác để mà tập trung cái số đông vào cái khu vực bãi Tư Chính và cái vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Thì có lẽ là họ chỉ nhằm mục đích là để mà quấy rối hoặc là làm phá hoại những cái chương trình mà phía Việt Nam đưa ra. Tuy nhiên cái sự Việt Nam mà đặt cái giàn khoan, mà khi mà hạ đặt cái giàn khoan rồi thì có thể là tạo ra một cái sự khiêu khích đối với Trung Quốc, làm cho Trung Quốc nó cảm thấy nó bị kích động và có thể tăng lên cái sự áp lực đối với Việt Nam hay không. Thì đó là vấn đề mình phải nghiên cứu, bởi vì rất có thể, và nếu mà có thể mình trong cái tầm mình dự đoán được là phía Trung Quốc có thể là người ta sẽ thể hiện một cái sự phản đối. Thì cũng giống như là dạng Việt Nam đã từng phản đối Trung Quốc, thì Trung Quốc cũng sẽ làm những cái điều ngược lại. Thì họ bằng những cái kênh ngoại giao có thể là họ la làng lên là phía Việt Nam là đang xâm phạm vào cái vùng biển của họ và đang đánh cắp tài nguyên của họ. Hoặc là nếu mà nặng hơn nữa thì phía bên Trung Quốc có thể là họ điều tàu chiến vào cái khu vực này và điều những cái lực lượng quân sự của họ đến để mà hù dọa hoặc là tạo ra cái thế giằng co đối đầu với cái số lượng càng lúc có thể là càng lớn lên ở khu vực này. Tuy nhiên chúng ta không có ngồi đây mà đoán mò hoặc là đưa ra những cái suy luận. Tuy nhiên nó có nhiều cái giả thuyết cũng như là nhiều cái kết quả mà chúng ta có thể đưa ra những cái phán đoán. Bởi vì trong cái tình hình này thì chúng ta cũng nghĩ rằng ở Việt Nam họ kiên quyết và họ đã tính toán hết những cái đường hướng và những cái bước đi mà của Việt Nam. Thì đến giờ phút này có lẽ là nó phù hợp, bởi vì nó được sự ủng hộ của cái dư luận quốc tế và được sự ủng hộ của hai cái cường quốc rất là mạnh là thực hiện chung trong cái dự án này, đó là Nga và Nhật Bản. Cho nên cái sự đa phương hóa trong cái việc mà khai thác dầu khí ở cái khu vực này á, của phía Việt Nam để ký hợp đồng với một cái dự án mà để mà thuê nước ngoài để nhằm hòng bảo vệ biển đảo á,
Thì có lẽ là trong những cái năm vừa qua đó thì nó thất bại. Tuy nhiên lần này thì hình như là Việt Nam người ta đã bước đầu mình thấy nó có những cái dấu hiệu khả quan, tức là hình như nó thành công hơn và nó thể hiện cái sự quyết liệt hơn. Có những ý kiến đặt ra là việc Việt Nam đưa tàu chiến vào cái khu vực này, có mặt cái tàu chiến ở khu vực này là chắc chắn sẽ xảy ra chiến tranh đối với Trung Quốc. Chắc chắn sẽ làm cho Trung Quốc đem tàu chiến vào đây và chắc chắn là sẽ có những cái cuộc đụng độ hoặc là xảy ra những cái chiến tranh trên biển. Thì tôi cho rằng những cái nhận định đó là nó vô cùng chủ quan và nó chưa có phản ánh đúng cái thực tế, bởi vì chúng ta chưa có thấy được những cái động thái nào ở phía Trung Quốc. Cái việc mà di chuyển của Việt Nam từ cái dàn móng của giàn khoan 14.000 tấn được xác định là di chuyển từ cái bãi biển Vũng Tàu, mà từ cái hải cảng Vũng Tàu mà đi ra tới cái từ ngày 12 Tây mà kéo dài đến nay là một tuần lễ, thì nó trôi nổi trên mặt biển. Nếu như Trung Quốc họ thừa có thể là quan sát và họ thừa biết được cái chuyện đó. Tuy nhiên trong những ngày qua thì Trung Quốc cũng chưa bao giờ có cái sự lên tiếng nào, hoặc là nếu mà họ theo dõi mà họ biết được cái định hướng của Việt Nam làm những cái điều đó thì có lẽ là họ cũng đã điều tàu chiến hoặc là tập kết những cái lực lượng quân sự trên biển đó để có mặt ở khu vực này rồi, nếu mà họ muốn tạo ra cái thế quân sự hoặc là hăm dọa Việt Nam. Tuy nhiên họ đã không làm được cái điều đó. Còn về phía ngoại giao ở phía Việt Nam, hình như là họ bây giờ ở phía Việt Nam đã có cái sự đa phương hơn. Thì trong cái vụ việc này, mặc dù là không có liên quan gì tới Mỹ, cái quyền lợi kinh tế của Mỹ không có liên quan, tuy nhiên có Nhật Bản là một cái đồng minh của phía Mỹ, và cái hoạt động kinh tế của Nhật Bản trong cái khu vực vùng biển, vùng đi lại tự do hàng hải này thì Mỹ cũng cam kết là ủng hộ, nhất là ủng hộ đồng minh và ủng hộ cái sự hoạt động tự do về hàng hải. Cái việc mà Việt Nam khai thác trên cái vùng thềm lục địa này đã khẳng định một lần nữa là Việt Nam không có lệ thuộc Trung Quốc, và Việt Nam muốn xác định lại một lần nữa là cái chủ quyền của mình trên cái vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý này. Và phía của Trung Quốc là đồng thời qua đó cũng giống như là bác bỏ thẳng thừng cái đường lưỡi bò của Trung Quốc. Đây là một cái việc làm thể hiện một cái ý chí phải nói là hết sức là quyết liệt. Thì mình nghĩ là những cái ngày qua thì hy vọng rằng nếu như mà trước cái áp lực của Trung Quốc, hoặc thậm chí là trước những cái diễn biến gì mới, thì hy vọng rằng Việt Nam không có chùng bước và hạ đặt thành công cái giàn khoan cũng như là tiến hành khai thác được. Và trong cái thời gian tới nếu như xảy ra bất cứ một cái chuyện áp lực gì thì Việt Nam mà sẵn sàng đối đầu, và chúng ta sẽ chứng kiến được cái sự khôn ngoan cũng như là cái sự đối đầu trong cái chiến lược mới này như thế nào. Thì những cái dự tính trên bàn đó trong cái thời gian vừa qua nó sẽ được thể hiện trên thực địa, và chúng ta sẽ biết được Việt Nam là sẽ có được những cái thế mạnh nào và có những cái thế lực nào ủng hộ bên Việt Nam, cũng như là từ phía Trung Quốc họ sẽ có những cái chiến lược gì và cái sức mạnh của họ đến như thế nào, và họ có áp lực đủ để cho Việt Nam thay đổi cái ý định của mình hay không. Cũng như là những cái ý kiến mà nói rằng Việt Nam đã hòa nhập vào Trung Quốc, hoặc là Việt Nam là bây giờ là bán biển bán đảo, thì cũng qua cái việc này chúng ta sẽ thấy được là cái thực tế của nó như thế nào. Thì về mặt ngoại giao thì trong thời gian vừa qua tôi thấy Việt Nam nó có những cái hoạt động cũng hết sức là mềm mỏng. Chưa bao giờ Việt Nam mà lên tiếng về vấn đề quân sự hoặc là để mà tạo ra cái thế căng thẳng đối đầu. Tuy nhiên với những cái diễn biến mà đưa những cái tàu chiến ra như thế này thì cho thấy là đã đến lúc là phải thể hiện sức mạnh, và đã đến lúc là phải bảo vệ cái công lý, và đến lúc phải thực hiện cái chủ quyền của mình. Tức là bây giờ mình có tài sản, mình phải đi khai thác, và cái việc khai thác đó là đúng theo luật pháp quốc tế. Những cái sự tranh thủ về cái dư luận quốc tế thời gian vừa qua thì Việt Nam nó đã làm xong rồi, và hiện vẫn đang tiếp tục làm. Còn bây giờ chỉ thể hiện bằng hành động. Và những cái ký kết hợp đồng này nó đã có trước đây, và bây giờ chỉ bắt đầu triển khai để mà thực hiện thôi. Và hy vọng rằng trong cái thời gian tới
Trong những ngày tới, có thể nói là trong những ngày gần đây hoặc là trong vài giờ tới, chúng ta sẽ thấy được có thể có những cái tin tức nóng bỏng hơn nữa về vấn đề bãi tư chính. Thì cái vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam cũng là cái vùng biển lưu thông quốc tế, tức là vùng tự do hàng hải. Cho nên việc mà những cái tàu chiến hoặc là tàu hàng hóa mà di chuyển trong cái khu vực này thì cũng không có phải là một cái chuyện gì nó khác lạ. Miễn rằng thậm chí là những cái tàu chiến mà nó di chuyển trong cái khu vực này mà người ta di chuyển theo cái sự mà vô hại đó, thì đó là cái việc làm bình thường, không có phải là một cái chuyện gì mà quá lớn mà phải đặt ra vấn đề ở đây. Và những cái thông tin vừa qua đó cho thấy là cái việc xuất hiện 2 cái tàu chiến của Việt Nam trong cái khu vực này kèm với cái hoạt động kinh tế là tức là kéo đặt cái giàn khoan á, cái chân đế của giàn khoan trong cái khu vực bãi tư chính, thì chắc chắn là sẽ làm cho Trung Quốc có những cái động thái mà tôi nghĩ rằng nó có thể là tạo ra một cái sự phản ứng. Và cái phản ứng đó nó nằm ở góc độ ngoại giao hay ở góc độ quân sự hay góc độ nào đó thì bây giờ mình phải quan sát và mới phán đoán, mới biết được. Bởi vì nhưng mà những cái nguồn tin, những cái đánh giá là phía Việt Nam với Trung Quốc bây giờ là không thể nào nói chuyện ngoại giao với nhau nữa, hoặc là những phản ứng của Việt Nam về mặt ngoại giao nó đã hoàn toàn thất bại, thì tôi thiết nghĩ là nó chưa phải như thế. Việt Nam vẫn chưa có cái cấp mà gặp cao nhất, cũng như là Việt Nam cũng còn những cái kênh khác như là kênh Đại hội đồng Liên Hợp Quốc hoặc là cái Hội đồng Bảo an, cũng như là Việt Nam cũng còn chưa đưa ra được cái tòa án quốc tế nếu mà xảy ra một sự kiện tụng. Mà mình có thể phán đoán được rằng cái việc mà Việt Nam đem cái chân đế này và thậm chí là hạ đặt cái giàn khoan 14.000 tấn này sẽ là một cái cớ, sẽ có thêm một cái chứng cứ nữa. Nếu như Trung Quốc mà họ sử dụng vũ lực hoặc là họ đến đây họ đe dọa thì Việt Nam có thêm cái chứng cứ để mà khởi kiện Trung Quốc, và có thêm những chứng cứ để mà tố cáo Trung Quốc đe dọa vấn đề về an ninh và xâm phạm về cái chủ quyền của Việt Nam. Tức nghĩa là muốn đánh cắp cái tài nguyên khoáng sản của Việt Nam trong cái vùng đặc quyền kinh tế mà theo cái luật UNCLOS năm 1982. Cái công ước đó đã quy định rất là rõ là đây nằm trong cái vùng mà gọi là cái vùng biển của Việt Nam. Thì cái từng bước đi đó cho thấy là Việt Nam họ có một cái sự tính toán, phải nói là cũng là chặt chẽ. Và đến giờ phút này thì cái việc đưa Trung Quốc ra cái sự mà kiện tụng chắc có lẽ là cũng phải làm. Mà đây cũng có thể nói là đây là một biện pháp không phải đâu gọi là quân sự mà là hòa bình. Tuy nhiên cái việc mà đánh giá là có thể phải nổ súng hoặc là chắc chắn nổ súng hay không, thiết nghĩ rằng phía Trung Quốc thì họ có thể bị kích động. Tuy nhiên cái việc mà họ có dám nổ súng trước hay không đối với tàu chiến Việt Nam thì tôi cho rằng họ không bao giờ họ dám. Bởi vì trong cái khu vực này nó cũng khá gần với cái bờ biển của Việt Nam, mà lực lượng bờ biển Việt Nam thì so với cái lực lượng hải quân thì Việt Nam không có quá mạnh như Trung Quốc. Tuy nhiên cái vùng bờ biển Việt Nam thì Việt Nam có một cái thế mạnh rất là lớn về hỏa tiễn. Tức là sao? Vì Việt Nam đã có một cái hỏa tiễn là S-300, và S-300 của Việt Nam là đã được nâng cấp lên có thể bắn tới 400 cây số. Và cái vùng bãi tư chính và vùng Trường Sa này thì Trường Sa lớn rồi thì nó cũng chỉ nằm trong cái phạm vi của cái tầm đó. Rồi thậm chí là nếu như những dàn hỏa tiễn được bắn trên tàu hoặc là đi ra ngoài xa hơn hoặc là những cái hòn đảo của Việt Nam thì cái phạm vi mà nó kiểm soát còn lớn hơn nữa. Cho nên là việc mà sử dụng hỏa lực đối với Việt Nam trong cái khu vực này có thể là Trung Quốc áp đảo về cái số lượng tàu, hoặc là có thể là va chạm, hoặc thậm chí là muốn làm một số điểm nào đó để áp đảo trong cái cục bộ thì có thể được. Tuy nhiên về lâu dài thì Trung Quốc tôi nghĩ là họ hiểu được cái thế yếu mạnh của họ. Và trong cái vùng này là cũng không phải là cái vùng mà họ có thể muốn làm gì cũng được. Thì tới đây chúng ta có thể thấy được là cái sức mạnh của hai bên như thế nào, cái sự diễu võ dương oai như thế nào. Và phía bên Trung Quốc họ sẽ làm những cái bước đi gì, họ có dám khơi mào chiến tranh hay không, họ có dám tấn công quân sự hay không.
Mà tôi thiết nghĩ là họ hoàn toàn họ không bao giờ họ dám hết, bởi vì sự mà xâm phạm vào những cái tài sản này, như cái giàn khoan chẳng hạn, thì đó không phải là của một quốc tịch Việt Nam không, mà còn có của Nhật Bản và có của Nga nữa. Cho nên là cái Trung Quốc chắc có lẽ là họ cũng phải biết cái vị thế của họ và họ đang đối đầu với ai. Và mà họ làm cái điều đó thì họ càng mất chính nghĩa, và họ sẽ cảm thấy là thua thiệt ngay trên chính trường quốc tế, thua thiệt ngay trên cái phán quyết của tòa án, và thua thiệt ngay kể cả trên cái thực địa quân sự nữa. Bởi vì những cái nước mà họ sẽ hợp tác với Việt Nam thì như là Nga với Nhật Bản, họ sẽ không bao giờ bỏ qua nếu mà tài sản họ bị xâm phạm. Đó là một cái sự khơi mào chiến tranh. Cho nên là trong cái trường hợp này, cái bước đi của Việt Nam có vẻ là nó phù hợp, mặc dù là nó gây ra một cái sự tức tối với phía Trung Quốc, và có thể là tạo nên một cái sự căng thẳng hơn nữa về mặt ngoại giao giữa Việt Nam với Trung Quốc qua cái sự kiện này. Thì thiết nghĩ là đã đến lúc là Việt Nam cũng phải cần thể hiện cái chủ quyền của mình, và thể hiện được cái thái độ hết sức là dứt khoát đối với cái việc bảo vệ cái chủ quyền về biển đảo, và thể hiện cái chủ quyền quốc gia, và thể hiện luôn cái sự độc lập đối với Trung Quốc như thế nào mặt trước cái dư luận của người dân trong và ngoài nước, cũng là dư luận quốc tế. Bảo vệ luôn cái công đạo và cái công lý của quốc tế, và trước cái anh hàng xóm có thể là hết sức là to con và lưu manh này. Bởi vì có thể nói là không ai có thể hiểu Trung Quốc bằng Việt Nam, nhất là trên cái quan hệ về vấn đề biển đảo. Bởi vì những cái thái độ, những cái động thái của Trung Quốc trong nhiều chục năm qua đối với Việt Nam, vì Việt Nam đã nắm rất là rõ cái sự nóng lạnh của anh như thế nào, cái sự hoạt động mà lưu manh côn đồ của Trung Quốc như thế nào, thì Việt Nam là cái người nắm rõ nhất, và đã nghiên cứu rất là kỹ để mà đưa ra những cái hoạt động mà có thể nói là trong cái thời điểm này chúng ta thấy hết sức là lý thú. Và trong những ngày tới, có thể nói trong cái thời điểm là ngắn hạn, có thể là trong vài chục giờ tới, chúng ta thấy sẽ có những cái diễn tiến hết sức là có thể là đẩy lên cái vùng này trở thành cái vùng biển rất là nóng và khó lường. Chúng ta không có thể phán đoán trước được nó sẽ như thế nào. Tuy nhiên phía Việt Nam người ta vẫn là kiên trì ở mức là vừa kết hợp ngoại giao với vừa kết hợp những cái sức mạnh, mà bây giờ thì có lẽ là trong cái trạng thái cũng phải sẵn sàng đối đầu, và sẵn sàng phải chấp nhận mọi cái rủi ro, để mà phải chấp nhận một số cái rủi ro, một số cái mất mát để mà thể hiện cái chủ quyền của mình. Điều mà chúng ta dám chắc rằng là phía bên Trung Quốc họ muốn nhất đối với phía Việt Nam là trong cái thời điểm này là họ muốn cái vùng đặc quyền kinh tế này, cái vùng bãi tư chính này là cái vùng mà nếu Trung Quốc không khai thác được thì Việt Nam cũng không được khai thác. Tức là cái vùng này là cái vùng mà họ đưa vào cái trạng thái là đang tranh chấp. Tức là tranh chấp thì không bên nào được hoạt động. Và phía Trung Quốc có nhiều lần là lên tiếng là muốn hợp tác với phía Việt Nam. Thì Việt Nam người ta không, phía Việt Nam nhiều lần cũng đã từ chối với Trung Quốc, mặc dù có thể hợp tác được tất cả các bên, từ Mỹ, từ Nhật, từ Nga, hoặc là thậm chí là bên Ấn Độ. Tuy nhiên Việt Nam đã thể hiện dứt khoát là không thể hợp tác với Trung Quốc. Bởi vì trong cái vùng đất này, vùng đất của Việt Nam, vùng biển của Việt Nam, không có lý do gì phải để cho một cái anh mà đang giành đất với tôi mà để anh vào khai thác. Là giống như sau này anh sẽ nói là cái đất đó là của chung, và cái đất đó là cũng là của anh. Chính là cái việc mà hợp tác đó thể hiện cái sự là sau này họ sẽ chứng minh là đó là cái sự công nhận rồi, công nhận có thể là hai bên có cái sự chung đụng đó, và sau này phân chia. Thì Việt Nam đã tránh cái dư luận đó để mà tạo cái lợi thế cho phía Trung Quốc, và đã cự tuyệt mọi cái sự hợp tác đối với Trung Quốc khi mà khai thác trên cái vùng biển này. Có thể là Việt Nam họ sẽ chấp nhận cho Trung Quốc làm những cái dự án cầu đường, những cái dự án khác trên đất liền để mà trong góc độ kinh tế bình thường đối với những nhà đầu tư thôi. Tuy nhiên bên vấn đề hoạt động kinh tế trên cái vùng lãnh hải của Việt Nam, trong cái vùng biển của Việt Nam, vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, thì phía bên Việt Nam họ có một cái sự nhất quán là trước sau như một. Thì trước cái sự cự tuyệt của Việt Nam trong cái mọi sự hợp tác với Trung Quốc, thì có lẽ là Trung Quốc họ sẽ tiến hành khai thác, và thậm chí là họ sẽ thăm dò và khai thác những cái vùng khác, những cái lô khác cũng nằm trong cái khu vực của cái vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, để mà muốn thể hiện rằng thì nếu mà Việt Nam khai thác được thì Trung Quốc cũng khai thác được.
Và mình có thể là dự đoán trong cái thời gian tới Trung Quốc sẽ tiến hành thăm dò nhiều hơn và khai thác nhiều hơn, nếu mà họ bỏ qua cái việc mà để cho Việt Nam hạ đặt thành công cái giàn khoan này. Tuy nhiên cái việc mà để cho Việt Nam hạ đặt cái giàn khoan thành công thì cái điều đó là cái gai rất là lớn trong con mắt của Trung Quốc, có lẽ là họ cũng khó mà chịu đựng được. Tuy nhiên họ phản ứng như thế nào và cái mức độ mạnh như thế nào, và Việt Nam có chấp nhận một số cái rủi ro để mà đương đầu với Trung Quốc trong cái chuyến này hay không, thì đây là cái thời điểm mà chúng ta có thể thấy được cái sức mạnh của Việt Nam trong cái quan hệ quốc tế, cũng như là về cái mặt và phô trương sức mạnh về quân sự hoặc là cái tiềm lực vật chất khác để mà bảo vệ cái chủ quyền. Thì trong có lẽ là cũng không cần phải thời gian quá lâu đâu, trong thời gian có thể một tuần tới là chúng ta sẽ biết được cái kết quả ban đầu. Nếu như những cái tin mà hai cái tin mà chúng ta đưa ra thấy là nó đúng, thì cái vùng biển này là vùng biển quá căng rồi, và có thể nói là cái khủng hoảng trong quan hệ Trung Quốc với Việt Nam trên vấn đề biển đảo thì đến thời điểm này có thể nói là cái cuộc khủng hoảng nó lên tới mức cực điểm, và mọi cái kênh ngoại giao cho đến thời điểm này thì có thể nói là gần như nó không có đạt được cái tiếng nói chung. Nói tóm lại là một câu hỏi được đặt ra là cái chiến tranh trên biển hoặc là sự đối đầu quân sự đối với Việt Nam với Trung Quốc có xảy ra tất yếu hay không. Thì với những cái gì mà chúng ta thấy đến thời điểm này thì có thể là hoàn toàn là không rồi. Bởi vì đối tác của phía Việt Nam là những cái nước hết sức là hùng mạnh về cái quân sự và về cái khả năng mà bảo vệ những cái công ty của họ hoạt động kinh tế trên cái vùng ngoài lãnh thổ. Cho nên là mà Việt Nam cũng đã có cái kinh nghiệm hết sức là lớn trong những cái lần thất bại trước đó, khi mà kết hợp với các đối tác, và sau đó là những cái đối tác đó họ phải trước cái sự áp lực to lớn họ cũng đã từ chối. Thì có lẽ là trong cái lúc đàm phán về cái việc mà triển khai một cái dự án kinh tế lớn như thế này, khi khai thác ở cái vùng biển 749, thì phía Việt Nam chắc có lẽ là họ cũng đưa ra những cái nguy cơ, những cái rủi ro có thể đến và những cái sự đối đầu của Trung Quốc. Thì các bên có lẽ là khi mà ký kết hợp đồng người ta cũng đã hiểu rồi, và các bên cũng phải tính toán đến những cái rủi ro đó, và họ cũng chấp nhận và chờ đón những cái rủi ro đó, và họ có những cái kế hoạch để mà xử lý. Và phía Việt Nam sẽ phối hợp nhịp nhàng với các bên đó mà để mà thực hiện cái quyền chủ quyền của mình, đồng thời để mà phát triển kinh tế. Cho nên là chúng ta sẽ thấy là cũng không có gì mà quá quan ngại hoặc là cảm thấy là đây có thể là một cái sự leo thang hoặc là căng thẳng giống như chiến tranh thế giới lần thứ 3 chuẩn bị xảy ra, thì không có một cái cơ sở nào để mà tin được cái điều đó. Và nếu mà nói là Việt Nam có thể là trùng bước hay không, thì đây là giống như là một cái trận không phải là trận đầu tiên, thì cái kinh nghiệm đã có rồi và những cái tính toán cũng đã có rồi, những cái dự đoán những về cái phản ứng của Trung Quốc cũng đã có rồi. Thì cái việc mà thể hiện trên thực địa là như thế nào thôi, chứ nếu mà nói mà từ bỏ cái dự án này, đó là có thể nói là đó là một cái sự thất bại nữa, một cái lần thất bại nữa về mặt kinh tế và mặt thể hiện bảo vệ cái chủ quyền của Việt Nam, chứ không thể nói đó là một cái sự thành công. Mặc dù bất cứ một cái thỏa thuận nào đối với Trung Quốc trong cái thời điểm tới mà để mà từ bỏ cái dự án đó, thì đó phải được xem là một sự thất bại. Trước cái bản tin nóng này chúng ta chỉ đưa ra một số cái nhận định ban đầu thôi, chứ cũng chưa biết được cái diễn biến tới nó như thế nào. Thì chúng ta phải tiếp tục theo dõi và sẽ có những cái đánh giá nó chính xác hơn, hoặc là nó mới thể hiện được cái sự khách quan hơn. Còn bây giờ mọi cái sự mưu rùa và phán đoán theo cái kiểu vô căn cứ thì đó là một điều nên tránh. Và chúng ta cũng mong muốn là không có bất cứ một cái sự rủi ro nào đối với những cái người lính Việt Nam đang bảo vệ biển đảo, hoặc là những cái người công nhân đang làm cái việc mà phát triển kinh tế cho Việt Nam. Và chúng ta cũng không muốn có một sự rắc rối gì đối với phía Trung Quốc, để mà đối đầu với phía Trung Quốc để mà tạo nên một cái sự hiềm khích to lớn, và nó làm cản trở cho việc phát triển kinh tế cũng như là vấn đề bảo vệ và chủ quyền, chẳng những trên biển không mà còn trên đất liền.
và cũng như là nó bị khủng hoảng về vấn đề ngoại giao không đã rắc rối rồi, còn khủng hoảng luôn những vấn đề quân sự hoặc là những cái quan hệ quốc tế khác sẽ tạo ra cái thế nó sẽ khó kiểm soát. Thì trước mắt thì chỉ dừng lại ở chỗ đó thôi, phải chờ những cái diễn biến mới. Rất cảm ơn quý vị đã nghe những cái lời nói nhảm này. Dạ, xin kính chào.